Với cả thì xanh là có thể Okay. You're not going to translate, okay. All right. This presentation talks about how to go beyond the code to achieve a more energy efficient and green building. Chúng tôi xin được tiếp tục với bài trình bày về những cái nội dung cần thực hiện để có thể đạt được mức độ tiết kiệm năng lượng cao hơn so với quy chuẩn. Like with the energy code, the concepts are simple, but there's great complexity in the detail. Những công trình đó được gọi là công trình hiệu năng cao và công trình xanh, và nó cũng tương tự như là các cái yêu cầu đối với cả ở trong quy chuẩn, nhưng ở mức độ cao hơn. Good. Okay. So we will talk about three different systems for achieving green buildings. One is a system that's been developed, over many years in the United States and is very successful worldwide, and that's the LEED LEED system from the U.S. Green Building Council. Chúng tôi sẽ trình bày về ba cái hệ thống đánh giá công trình xanh. Thứ nhất là cái hệ thống được sử dụng rất phổ biến ở Mỹ trong mấy chục năm qua, đó là hệ thống LEED. So I have been a member of this group for years. You can pay money every year to be a member as an organization. Và ông Derringer cũng là một thành viên của cái chương trình này. Now in Vietnam, the Vietnam Green Building Council has developed a Lotus system that's similar to LEED. Ở Việt Nam thì chúng ta có Hội đồng Công trình Xanh Việt Nam VGBC cũng đã phát triển một cái hệ thống tương tự như thế và có tên là Lotus. And both of these systems, LEED and Lotus, have been reviewed by the building industry and have been used widely. Và cả cái hệ thống LEED và Lotus này thì đã được sử dụng ở Việt Nam. A third system has been developed by VASI for MOC, and it is currently still only in Vietnamese and not in English, and has not yet been reviewed widely. Cái hệ thống thứ ba là hệ thống đánh giá về công trình xanh được Bộ Xây dựng tiến hành xây dựng thông qua cái hội môi trường. Như vậy hiện nay thì cái hội môi trường xây dựng, nhưng mà hiện nay thì cái tiêu chuẩn này vẫn chưa được công bố chính thức. So for political reasons, MOC would like to see the system developed to date by VASI be treated at the same level as these other two systems. Và Bộ Xây dựng thì cũng mong muốn là sẽ hoàn thiện cái hệ thống này và được đưa vào sử dụng nó tương đương như là cái hệ thống LEED hay là Lotus. So this will happen over time. I think this will take 2 or 3 years for the VASI system to get to the same level. Và theo quan điểm của ông Derringer thì nó sẽ cần khoảng 2-3 năm nữa để cho hệ thống này được hoàn thiện và trở nên phổ biến ở Việt Nam. So I fully expect that over the next several years, if you're doing a green building in Vietnam, you'll be able to use one of these systems or more. Tôi tin tưởng rằng là trong một vài năm tới, khi mà chúng ta thực hiện xây dựng công trình xanh ở Việt Nam, thì chúng ta có thể áp dụng một trong ba cái hệ thống tiêu chuẩn này. So this slide's a bit of a joke. It says, "Oh, I have a green building. Here's my green building. It's very green. And it's covered with grass and it looks green." But a real green building is more than just green in color. A green building addresses a number of important factors for impacting climate change and reducing climate change. One of those factors is energy, and we'll talk a lot about energy. But green buildings go beyond energy and talk about green materials in the building.
and talk about water efficiency, and talk about the importance of siting a building properly for efficiency and for reduction of environmental impact. And also talking about indoor air quality. A number of factors produce a green building, not just energy efficiency. Chúng ta được nghe nói rất nhiều về công trình xanh, nhưng thế nào là công trình xanh? Thì chúng ta cũng cần lưu ý là nó xanh ở đây không có nghĩa là nó là có màu xanh hay là nó được trồng phủ nhiều cây, mà công trình xanh ở đây nó phải bao hàm rất nhiều khía cạnh, từ việc sử dụng năng lượng có hiệu quả, sử dụng các vật liệu xanh cho công trình, rồi sử dụng nước có hiệu quả, rồi là có cái môi trường trong nhà, cũng như là cái vị trí đặt công trình. So I don't know how you'll translate this, Dr. Trump, but greenwashing is English slang that says, I want my building to appear to be green, but it's not really green. Cái thành ngữ ở trong tiếng Anh nó là greenwashing, có nghĩa là nó chỉ xanh về mặt hình thức chứ không phải là xanh về thực chất. Thế thì chúng ta lưu ý ở đây xây dựng công trình xanh là không chỉ là xanh hình thức, mà nó phải đáp ứng được tất cả các cái yêu cầu ở các cái khía cạnh khác nhau của công trình. Many building owners want to market their building as being green, but they don't want to spend the money to do it. Nhiều chủ công trình thì mong muốn có được cái nhãn là công trình xanh để mà phục vụ cho việc marketing, nhưng trên thực tế thì họ lại không muốn đầu tư nhiều cho công trình của mình. So what do green buildings do? They assure improved building quality. They assure social and environmental responsibility. They affirm higher quality of life for the building occupants and lower building operating costs. These are all things that green buildings do. Và một công trình xanh cần phải đáp ứng được các cái yêu cầu về mặt chất lượng công trình, cũng như là có cái chi phí vận hành thấp hơn so với cả các cái công trình thông thường, cũng như là nâng cao chất lượng của cuộc sống của cái người sống và làm việc ở trong công trình đó. We're talking about possible incentives, tax incentives, cost incentives, refund part of the VAT tax, and electric tariff reduction. All of these are possible incentives, and there are also possible preferences. You may allow a building to have more floors or a greater occupancy density. Khi một công trình được đánh giá là công trình xanh thì nó sẽ mang lại rất nhiều cái lợi ích, không chỉ trong cái quá trình xây dựng đối với chủ đầu tư, mà kể cả liên quan đến đóng thuế cho chính phủ này, rồi là chi phí quá trình vận hành sau này, cũng như là việc có thể xin phép được nâng cao cái mật độ xây dựng hay là tăng số tầng của công trình, vân vân. So, whoops, I hit the wrong button. We know that green buildings help owners improve marketing and sales, increase rental and sale prices, and mobilize capital. Our study tour in June visited an historic building in Los Angeles, 100 years old. It had been renovated to be a LEED Platinum, a very good LEED building. They were able to double their rental prices. Và khi một công trình được chứng nhận là công trình xanh thì nó sẽ mang lại rất nhiều lợi ích cho chủ đầu tư, liên quan đến khía cạnh marketing và bán hàng, cũng như là khả năng tăng giá cho thuê. Ông Derringer có nói về ví dụ một cái công trình ở Hoa Kỳ mà cái đoàn study tour của Bộ Xây dựng tháng 6 vừa qua đã đến thăm. Một cái công trình mà có 100 năm tuổi, và sau khi mà họ cải tạo lại để đạt được cái chứng chỉ LEED bạch kim ở mức độ rất cao ấy, thì họ đã tăng cái phí cho thuê lên được gấp đôi. There's a problem here in Vietnam right now that in comparison to the United States, in the United States there are very strong incentives to designers and to building owners for having green buildings. They get money for doing it. And we'll talk about that tomorrow. Here in Vietnam, these incentives do not exist yet. Ở Việt Nam thì các cái cơ chế khuyến khích cho công trình xanh thì còn chưa có, nhưng mà ở các nước phát triển như Mỹ chẳng hạn thì
chủ công trình sẽ được hưởng rất nhiều ưu đãi, chẳng hạn như là giảm giá cái giá mua điện cho công trình ấy, sẽ được hỗ trợ để mà giảm xuống. So we would like to have a pilot project as part of our VSEP program to demonstrate incentives, and we're thinking of doing that in Da Nang. We could also consider doing it here. Và buổi sáng mai thì sẽ có một cái bài thuyết trình về cái cơ chế khuyến khích cho công trình xanh, và chúng tôi trong khuôn khổ của dự án thì cũng hy vọng là sẽ thực hiện được cái một cái gọi là demo, trình diễn ở một cái công trình để có thể áp dụng các cái cơ chế khuyến khích này. So here's an overview of the Lotus system. The Lotus system has 10 different factors that it examines for being green. Energy, water, 34 points for energy, 15 points for water, for materials, 20 points, for ecology and siting, 13 points, for waste and pollution, 13 points, health and comfort, 20 points, adaptation and mitigation, 13 points, community, 10 points, management, 12, and innovation, 8. All of these different points let you have a rating as green. Trên đây là tóm tắt cái hệ thống đánh giá công trình xanh theo tiêu chuẩn Lotus. Thì nó bao gồm 10 nhóm tiêu chí. Thứ nhất là về mức tiêu hao năng lượng thì chiếm 23%, về sử dụng nước chiếm 10%, về sử dụng vật liệu cho công trình chiếm 13%, về mặt sinh thái của công trình 9%, ô nhiễm và chất thải trong cái quá trình xây dựng và vận hành chiếm 9%, về mặt sức khỏe cho cái người sử dụng chiếm 13%, liên quan đến khía cạnh về gọi là phù hợp với biến đổi khí hậu thì chiếm 8%, cái tính phù hợp với cái môi trường, cái cộng đồng xung quanh chiếm 7%, về khía cạnh quản lý tòa nhà, quản lý công trình chiếm 8%, và điểm cho phần mang tính sáng tạo để chiếm 6%. So during the early phases of building design, the design team and the building owner must take specific actions to document each of the points they're going to try to get. Và để đạt được cái chứng chỉ này thì trong toàn bộ quá trình từ khi thiết kế cho đến thi công và vận hành tòa nhà công trình thì người chủ cần phải có một cái hệ thống ghi chép và đầy đủ các thông tin về tất cả các khía cạnh này của công trình. And then when the building construction is completed and the building is occupied in its first year, there's an independent check and verification that the building actually has these features. Sau khi công trình đã được xây dựng xong và đưa vào vận hành được 1 năm thì người ta sẽ tiến hành kiểm tra lại để đánh giá cái mức độ tuân thủ thực hiện của công trình. Now here's the same type of approach for the LEED system. Here we have the same number, or roughly the same number of factors. We have sustainable sites with points, water efficiency, energy and atmosphere with the most points at 35, materials, and indoor environmental quality, innovation, regional priority, or community. Very similar to the Lotus system. Còn hệ thống tiêu chí LEED để đánh giá công trình xanh thì nó cũng tương tự như vậy, gồm các cái nhóm tiêu chí liên quan đến năng lượng, đến vật liệu, đến sử dụng nước, rồi đến cái vị trí của công trình. So you have over 100 points you can get for the LEED system, but you only need 40 points to get a minimum certification, 50 points for a silver, the next level, 60 points for gold, and 80 points for platinum. Tổng số điểm để đánh giá một công trình ở trong hệ thống LEED này thì người ta lấy trên thang điểm 100. Nhưng mà để đạt được cái chứng chỉ LEED này thì chỉ cần trên 40 điểm, trên tổng số 100 điểm là đã được đủ để nhận được chứng chỉ.
Thế còn cao hơn nữa 50 điểm thì sẽ được chứng chỉ LEED bạc, 60 điểm trở lên là LEED vàng và 80 điểm trở lên sẽ là LEED bạch kim. So that historic building I was in Los Angeles, it was a LEED platinum building, and it had twice as many points as a basic certification would have. Chúng ta có thể nhìn thấy là những công trình xanh mà đạt đến cái mức LEED bạch kim thì nó có số điểm gấp đôi số điểm tối thiểu cần thiết để có chứng chỉ LEED. So every 5 years or so, LEED upgrades its system. This is the older system from 2005 or 6. Here's the current system, LEED 3, and then there's the next system, LEED 4, which has just come into being. Và cứ sau khoảng 5 năm thì cái hệ thống LEED này người ta lại rà soát lại và nâng cấp cái phiên bản lên. Trên hình thì chúng ta thấy là ở bên tay trái là phiên bản 2.2 và bên tay phải là phiên bản 3 và hiện nay là phiên bản 4 đang được nghiên cứu và chuẩn bị. So what I expect here in Vietnam is that every 5 years the energy code will be upgraded and the green building rating system will be upgraded as well. Và tôi cũng hy vọng là ở Việt Nam chúng ta cũng áp dụng một cái cơ chế tương tự, tức là sau mỗi 5 năm thì chúng ta rà soát lại các cái bộ quy chuẩn về năng lượng của công trình cũng như là các cái tiêu chuẩn về của công trình xanh. So here's the VASI system for MOC. It will be known in the future as the MOC system, not the VASI system. And what we see here is there are 7 different categories, and you have the area, the scores or points, and then you have the levels of greenness. You have a building star 1, star 2, star 3, and star 4. And interestingly, it goes with points 40, 50, 60, and 80, like the LEED system. Trong cái hệ thống tiêu chuẩn đánh giá công trình xanh mà Hội Môi trường xây dựng đề xuất cho Bộ Xây dựng ấy, thì nó bao gồm có 7 nhóm tiêu chí như chúng ta nhìn ở trên hình, ví dụ như là nhóm tiêu chí về năng lượng này, rồi là về sử dụng nước, về vật liệu, về môi trường trong nhà, về quản lý, về sáng tạo vân vân. Và chúng ta cũng thấy là người ta cũng chia ra từng cái cấp độ cho các cái công trình đạt ở mức độ, thì ở đây là chia thành từ 1 sao cho đến 4 sao. Comment here, I don't have a slide on it, but I think it's very important. What has occurred in the United States is that various government agencies, the federal government and state governments, make a mandatory requirement that public buildings comply with at least a minimum certification, if not a silver certification for LEED. Đối với cả các cái công trình công cộng thì ở Mỹ người ta đòi hỏi là bắt buộc phải tuân thủ cái tiêu chuẩn LEED bạc, tức là đạt từ 50 đến 59 điểm. Và chúng tôi hy vọng là ở Việt Nam chúng ta cũng sẽ ban hành những cái yêu cầu tương tự. And this has generally been considered to be a very important factor in the success of the LEED system, that public buildings are required to meet it. Ở Hoa Kỳ thì cái tiêu chuẩn LEED này là bắt buộc đối với các công trình của chính phủ, kể cả liên bang lẫn ở của các bang, cho nên là nó đóng góp vào cái sự thành công, sự phổ biến của cái tiêu chuẩn LEED này. For purposes here, this would be equivalent to saying that every public building larger than 2,500 square meters in Lao Cai province is required to meet at least a star 1 level of the MOC system or a basic level of Lotus or LEED. That it's required, not voluntary. Tương tự như thế, nếu mà chúng ta đưa ra cái yêu cầu này cho Việt Nam, chẳng hạn như là chúng ta ban hành cái quy định rằng tất cả các cái công trình mà trên 2.500 mét vuông trên địa bàn của tỉnh bắt buộc phải tuân thủ và đạt tối thiểu là cái chứng chỉ xanh 1 sao chẳng hạn, thì cái tiêu chuẩn này nó sẽ trở nên phổ biến.
There's no such mechanism yet in Vietnam, but I think it is coming in the future. Hiện tại thì các cái yêu cầu đối với cả cái công trình xanh ở Việt Nam mới vẫn ở cái dừng lại ở mức là tự nguyện. Nhưng nếu mà chúng ta có cái chính sách ban hành để bắt buộc áp dụng thì cái hiệu quả nó sẽ trở nên là rõ ràng hơn và chúng ta sẽ có nhiều công trình đạt đến cái mức độ công trình xanh. Now, because energy is such an important part of a green building, the next 10 slides or so we will talk about how to achieve the energy part of a green building. Trong các cái hệ thống tiêu chí đánh giá công trình xanh thì chúng ta thấy là năng lượng chiếm cái phần tỷ trọng lớn nhất. Do vậy là trong các slide tiếp theo thì chúng tôi sẽ nói về phần tiêu thụ năng lượng của công trình. And I'll stress that it's very important as you reduce the energy use in a building, you also reduce the greenhouse gases that it produces. So it's very important for reducing greenhouse gases. Và năng lượng thì sẽ tạo việc sản xuất năng lượng, sử dụng năng lượng thì tạo ra khí nhà kính. Do vậy là cắt giảm tiêu thụ năng lượng cũng sẽ giúp chúng ta cắt giảm phát thải khí nhà kính ảnh hưởng đến môi trường. So here's a very simple diagram that shows that with greenhouse gases in the atmosphere, less energy can escape back into space and the earth warms. Và hiệu ứng nhà kính có nghĩa là các cái khí như là CO2 hay là metan nó không thoát ra ngoài được, nó sẽ khiến cho nhiệt nó phản xạ ngược trở lại bề mặt trái đất. And this is another chart that only is appearing in English, I guess. Where is the, how do I'm out of sync. Okay, now, it's only in English. Let me talk about it because the important thing here are numbers. This chart equates or it says the Earth is like a bathtub. And every year, there are 9.1 billion tons of CO2 coming into the bathtub, into the atmosphere. 9.1 billion. And only 5 billion are being able to be absorbed. That means that over 4 billion tons each year are in excess. Ở trên cái slide này là một cái hình dung giúp cho chúng ta hình dung về cái khí nhà kính trong khí quyển của trái đất. Thì chúng ta thấy là mỗi năm thì khoảng 9,1 tỷ tấn khí nhà kính được phát thải ra, và có khoảng 5 tỷ tấn thì được hấp thụ thông qua ví dụ như là cây rừng này, rồi là các cái biện pháp ví dụ như hấp thụ ở dưới đại dương, vân vân. And in Vietnam, building construction is growing at 7% a year, roughly. This means we're going to have more greenhouse gases, not less, and we have to do everything we can to minimize the negative impact. Như vậy là mỗi năm thì cái lượng khí nhà kính tạo ra ngày càng nhiều. Ở Việt Nam thì cái tốc độ tăng trưởng phát thải khí nhà kính hiện tại của chúng ta là khoảng 7%. And there are three big negative impacts I can think of. One, temperatures are getting hotter. Two, water levels of the ocean are rising. And three, weather extremes are getting stronger. Và càng nhiều khí nhà kính ở trong khí quyển thì chúng ta sẽ thấy cái mức độ ảnh hưởng của nó càng lớn, thể hiện qua nhiệt độ bề mặt trái đất sẽ tăng lên, rồi mức nước biển tăng và các cái thời tiết cực đoan ảnh hưởng xuất hiện ngày càng nhiều. And Vietnam, with its long coastline and low land levels in the Mekong Delta, is especially vulnerable to these changes. Và Việt Nam là nước có cái bờ biển dài và đất thấp, cho nên là sẽ chịu ảnh hưởng rất nhiều của các cái tác động biến đổi khí hậu. Green buildings can also increase the energy security of Vietnam by reducing the need for fossil fuels and importing coal. Và việc thực hiện các cái công trình tiết kiệm năng lượng, công trình xanh sẽ giúp cho chúng ta giảm mức tiêu thụ năng lượng và nâng cao được an ninh năng lượng cho đất nước.
This is an interesting chart that talks about the details of how energy is used in offices, and the offices are in column 1 and column 3. And column 1 is Hanoi, column 3 is Ho Chi Minh. And you see in Ho Chi Minh, much of the energy, both Hanoi and Ho Chi Minh, much of the energy is for cooling and lighting and then equipment and elevators. Ở trên hình này chúng ta thấy cái mức độ phân bổ của sử dụng năng lượng ở trong các cái tòa nhà văn phòng. Ở cột thứ nhất này là tòa nhà văn phòng ở Hà Nội và cột thứ ba này là tòa nhà văn phòng ở thành phố Hồ Chí Minh, thì chúng ta thấy là cái phần lớn năng lượng là sử dụng cho phần điều hòa, phần dưới cùng ở màu tím này. So in comparison, apartment buildings are different in two major ways from offices. One, they use about half of the energy per square meter of floor area, half the energy. Two, they use much more energy for water heating and for cooling than for anything else. Very different from the uses in an office building. Khác với cả các cái tòa nhà văn phòng thì các cái khu chung cư ấy, thì cái sử dụng năng lượng chính ở đây thì nó lại dùng để đun nước nóng, cái phần màu cam đấy ạ, và cái phần điều hòa này thì nó chiếm tỷ trọng nhỏ hơn, màu tím ở dưới. So when a design team is designing a building, they need to know about how it's going to use its energy. Do vậy là khi mà chúng ta thiết kế các công trình ấy, thì phải biết được cái đặc tính sử dụng năng lượng của công trình để có những cái giải pháp phù hợp. And here are just some examples of innovative buildings that are very green. I believe the one on the left is in Malaysia. The one on the right is in Seattle, Washington. This is a net zero building. That means that over a year's time, this building doesn't use any energy. Sometimes it takes electricity from the grid. Other times it gives it back to the grid from its solar power panels. Trên hình là một số ví dụ về các công trình hiệu năng cao ở Mỹ. Ví dụ như là đây là một cái công trình ở thành phố Seattle, là công trình mà có tổng mức tiêu hao năng lượng là bằng 0, tức là cái lượng năng lượng phát ra nó cân bằng với cả lượng năng lượng tiêu thụ trong cả năm. These are some other green buildings, and one of the points that I'll make about green buildings is that they can be very good-looking buildings. That architects can make sexy buildings from green buildings. Đây là một số hình ảnh về một số các công trình xanh, công trình hiệu năng cao khác. Và đây là một số ví dụ của trong số 15 công trình hiệu quả nhất, đạt hiệu quả năng lượng cao nhất ở Mỹ năm 2015. Và chúng ta thấy thiết kế nó có những cái công trình nó có thiết kế rất là hấp dẫn về mặt kiến trúc. And one additional factor that isn't in these presentations is that green buildings can usually cost only 2 to 3% more than regular buildings. Typically 2 to 3% more. Và khi mà thực hiện thiết kế công trình này thì các cái chi phí lên gia tăng nó khoảng 10-15%. Some more green buildings. Now, how do we assess energy for the green buildings? Cách thức đánh giá mức tiêu hao năng lượng của các công trình. I'm going to walk through the process for energy for the USGBC LEED system and talk about some of the important factors. And that's this bar right here, energy and atmosphere, 35 points. How do you get those 35 points? Cách thức đánh giá để mà có thể là đạt được 35 điểm là cái phần điểm tối đa cho cái mảng năng lượng và môi trường ở trong công trình. Thế làm thế nào để có thể đo lường cái mức độ tiêu thụ sử dụng năng lượng? Do I have 10 more or am I already over 10? 10. So let's look at what you have to do to a building to get the LEED energy points. First, you have to do
an annual energy analysis using computer simulation. Annual energy analysis. Đầu tiên là chúng ta phải tiến hành phân tích về mức sử dụng hay là mức tiêu hao năng lượng hàng năm của công trình. And this is your proposed design, whatever the shape or the number of stories, the configuration, the amount of windows. This is your design. You then change and make a copy of the design, but you change it so that it exactly meets the requirements of the code. In the US, it would be the current energy code in the US 90.1. Here in Vietnam, it would be the energy code from 2013. Cái cách thức làm chúng ta lưu ý ở đây là ngay từ cái giai đoạn thiết kế công trình. Cái cách thức làm là chúng ta dựa trên cái thiết kế ban đầu đề xuất dự kiến của công trình và chúng ta copy tạo ra một cái mô hình tương tự và ở cái mô hình đề xuất này thì chúng ta sẽ có những cái thay đổi để mà phù hợp với các cái yêu cầu của cái tiêu chuẩn, chẳng hạn như là đối với Việt Nam là cái quy chuẩn 09. Now your objective in the lead system is to have your energy cost in dollars or VND. Your energy cost of your proposed design be less than the energy cost of the code building. Cái mục tiêu của chúng ta là tính toán cái lượng năng lượng tiêu thụ của công trình để làm sao cho là nó các cái phương án đề xuất ấy nó phải thấp hơn so với cả cái dự kiến ban đầu. So if your baseline building is 100% and this one is 90%, you get a few points. If this one is 80%, you get more points. If this one is 60%, you get 20 points or 19 points. So the number of points you get relate to how efficient this building is compared to your energy code building. Thế thì cái công trình mà được lấy ra làm cơ sở so sánh ấy thì nếu mà cái mức tiêu thụ năng lượng của nó là 100 và cái công trình mà chúng ta đề xuất thay đổi đưa vào các cái giải pháp đề xuất mà cái mức tiêu thụ năng lượng nó càng thấp hơn thì chúng ta sẽ có số điểm càng cao. This is a very important concept. So your baseline building uses all of the prescriptive measures that were discussed earlier today. This proposed design must be much more efficient. Thế để mà thực hiện cái công trình xanh này thì cái công trình cái cơ sở mà chúng ta sử dụng ấy là cái công trình mà đã tuân thủ quy chuẩn, còn cái đề xuất của chúng ta là phải cao hơn so với quy chuẩn. In the lead system, there are three things you must do before you can even qualify for the lead approach. You must have fundamental commissioning, which means you must verify the quality of the construction. Đối với cả cái hệ thống lead, để muốn có được cái chứng chỉ lead này thì trước khi mà chúng ta nộp hồ sơ làm cái xin xác nhận ấy, thì chúng ta đã phải có được các cái yêu cầu tối thiểu. Thứ nhất là có được cái xác nhận về các cái hệ thống năng lượng được sử dụng ở trong công trình. You must document that your building is at least 10% more efficient than the energy code, or you can't even proceed to use lead. Must be more than 10% more efficient. Và phải chứng minh được là cái mức hiệu quả năng lượng hơn so với cả cái yêu cầu tối thiểu của quy định là phải đạt 10% tốt hơn so với cả cái yêu cầu quy trình hiện tại. Or 5% for an existing building. Hoặc là that's the minimum. You must be 10% better for a new building. Hoặc đối với các công trình mà đã tồn tại rồi thì cái giải pháp của chúng ta là nó phải giúp tiết kiệm được tối thiểu là 5%. And you must measure fundamental refrigerant management, and this is for your air conditioning system because they have such impact on greenhouse gases. Và cái yêu cầu thứ ba là phải có cái chương trình quản lý cái môi chất lạnh của công trình, vì nó có tác động rất lớn đến cái khí nhà kính. So I'm talking about a lot of numbers here, but let's take this column for NC, new construction or new buildings.
you get up to 19 points for your energy analysis. You get up to another 7 points for using on-site renewable energy like photovoltaics or a ground source. But these are the things you get, and there are some other additional points you get for other measures. But the two most important ones are on-site renewable and energy optimization. Về khía cạnh năng lượng và môi trường xung quanh này thì chúng ta thấy là số điểm có thể đạt được cho từng cái tiêu chí nhỏ. Ví dụ như là đây là tối ưu hóa việc sử dụng năng lượng thì có thể đạt đến tối đa được 19 điểm đối với các công trình mới. Now, this chart, I think, is a key to the LEED system and the energy performance and getting points to it. So we just learned that to even qualify for LEED, you have to be 10% better than the energy code. You get no points for being just 10%. Then if you're 30% better than the energy code for new construction, you get, you get 10 points. So if you want to have a LEED certification with a minimum 40 points, you can get 1/4 of those points, or 25%, by being 30% better. If you are 48% better, you can get 19 points. Đối với cả cái nhóm tiêu chí này thì ví dụ như là về tối ưu cái hiệu quả sử dụng năng lượng có thể đạt tối đa 19 điểm khi mà cái công trình của chúng ta chứng minh được là nó tiết kiệm 48% hơn so với cả cái yêu cầu tối thiểu của cái quy chuẩn. Are you finished? Am I going too fast here? You ready? Nói đi ạ. Chúng ta có thể tùy theo cái mức hiệu quả năng lượng mà mình đạt được ở mức cao hay thấp, chúng ta sẽ có được cái số điểm tương ứng là ít hay nhiều. Ví dụ như là nếu mà chúng ta chỉ tiết kiệm hơn 10%, ví dụ công trình cải tạo này mà chúng ta tiết kiệm được hơn 10% so với cả yêu cầu của quy chuẩn ấy, thì chúng ta chỉ được 2 điểm. Nhưng mà nếu mà chúng ta tiết kiệm ở đây ví dụ cái mức tiết kiệm chúng ta có thể chứng minh là đạt được đến 26% thì số điểm chúng ta có đạt được đối với cái tiêu chí này là có thể lên đến 10 điểm. So later when Vu presents his demonstration building on the ETC building, where the building is shown to be 50% better than the original design, we don't have the actual percentage of the code compliance, but it's maybe 25%. So that means that the ETC building is likely to get 10 points for being 30% better than the energy code. Chiều nay khi mà chúng ta xem xét về một cái case study ấy, cái công trình của ECC Hà Nội, chúng tôi có cái chứng minh được cái mức độ tiết kiệm 50% so với cả cái thiết kế hiện tại của nó của ban đầu ấy. Thì chúng tôi ước tính là nó sẽ tiết kiệm được khoảng tương đương với 25% so với công trình mà đã tuân thủ quy chuẩn. Như vậy là nếu thực hiện thì nó sẽ có được khoảng 10 điểm ở đây. There are also programs in the United States that give money to the design team and to the building owner to help afford the extra cost of doing more energy efficiency. Ở Mỹ thì người ta có những cái chương trình mà để hỗ trợ cho cái nhóm thiết kế cũng như là cho chủ đầu tư khi mà tiến hành đầu tư thêm, nghiên cứu để có được cái phương án thiết kế tốt hơn. So here are the points you can get for renewable energy, and so you can get 10 or 20. There are many points you can get for the energy requirements. Và vừa rồi là cái bảng những cái điểm mức điểm khác nhau mà chúng ta có thể có được tùy theo mức độ tiết kiệm năng lượng công trình đạt được so với chuẩn. So this begins to talk about the rules you must follow for doing the energy simulation, and there is an appendix in the energy standard that is very detailed, and it gives rules for doing the annual energy simulation. Và ở trong cái phụ lục của quy chuẩn của ASRI của Mỹ về năng lượng ấy, thì người ta cũng nói rất rõ về cái quy trình, các bước thực hiện để mà đo lường mức độ sử dụng hay mức độ tiết kiệm năng lượng.
So this gives the detailed and the minimum requirements for the computer program capabilities for doing the analysis. Và các cái quy trình này nó sẽ được sử dụng cho việc mô phỏng các cái tính toán cho các cái công trình. So any of the really strong energy simulation programs, Energy Plus, Train Trace, IESVE, they can do the 8760 hours. Whoops, I hit the wrong button. Và các cái phần mềm mô phỏng sử dụng năng lượng trong công trình thì người ta đều có tính toán cho một năm, bao gồm 8.760 giờ. It just lists all of the requirements, and these are strong requirements. You cannot use steady state analysis to solve this problem. You must use an hour by hour program. Và các cái chương trình mô phỏng này người ta sẽ theo dõi theo từng giờ một. Okay. And then it tells you the performance calculations between the, and I've already explained this. Và kết quả việc sử dụng phần mềm nó sẽ tính toán cho chúng ta mức tiêu thụ năng lượng của công trình. And typically when you submit your paperwork for a lead compliance, you must submit the computer input file and the corresponding output file to document your process. Và trong cái hồ sơ mà chúng ta nộp lên để xin xác nhận cái chứng chỉ lead ấy, thì chúng ta sẽ được yêu cầu là phải nộp cả các cái thông số đầu vào của chương trình mô phỏng cũng như là kết quả chạy đầu ra của cái mô phỏng đó. So here is the energy standard in the United States. It's ASHRAE, the Illuminating Engineering Society, ANSI, and it's supported by the Department of Energy, by the federal government. Và cái bộ tiêu chuẩn này thì đã được ban hành và được cái sự đây là của ANSI, đây là cái hệ thống tiêu chuẩn của Mỹ. So the standard, and I've spent 15 years serving on this committee. The standard is updated recently every 3 years. It used to be every 10 years, but then starting in the year 2000, updated 2004, 2007, 2010, 2013, and they're now working on 2016. Và cái hệ tiêu chuẩn ASHRAE này của Mỹ thì trước kia thì nó được cập nhật mỗi 10 năm. Nhưng mà từ sau những năm 2000 trở đến nay thì cứ 3 năm người ta lại cập nhật nó một lần. And this chart also has some information on the improvement of small, medium, and large air conditioning systems at the same time. Và trên cái biểu đồ này thì cho chúng ta thấy là cái mức độ nâng cao cái hiệu quả của các cái hệ thống làm lạnh cỡ vừa và nhỏ. So in the United States, we're getting very close here to the technical limit of several of the systems. And it's becoming more and more difficult to make further improvements. Và hiện nay thì cái yêu cầu thực tế nó đã rất gần so với cả cái mức tối ưu về mặt lý thuyết có thể đạt được. Do vậy là ngày càng khó để có thể là thực hiện được các cái nâng cao được cái mức độ tiết kiệm. Yeah. So even so, in California, there's a goal that says by the year 2020, all new residential buildings, all houses and apartment buildings have to be net zero. Người ta cũng đặt ra những cái mục tiêu cao hơn, chẳng hạn như ở California đặt ra mục tiêu là đến năm 2020 thì các công trình mới đều là phải đạt được net zero, tức là không tiêu hao năng lượng từ lưới. And for commercial buildings, for offices, hotels, stores, those buildings need to be net zero by the year 2030 or 15 years from now. Đó là đối với các cái nhà dân. Thế còn đối với các cái tòa công sở thì người ta đặt mục tiêu là đến năm 2030 thì sẽ đạt net zero. California is very serious about these goals. So this is a summary then of how to begin to compute the energy for a green building and for a high performance building.
Và đây chính là những cái tóm tắt để mà chúng ta có được các cái thông tin ban đầu đối với các cái công trình xanh và công trình hiệu năng cao. Now the following slides describe the same process for Lotus, not for lead, but for Lotus. But they're hard to read, and I think I'm getting close to being out of time. So I'm going to quickly go through these. It's the same process as for lead. The details are different. Tương tự như thế thì ở cái những cái slide tiếp theo có nói về cái quy trình đánh giá theo cái hệ tiêu chuẩn Lotus. Thì về mặt nguyên tắc thì nó cũng tương tự như là đối với lead, nhưng mà cái cách tính toán thì nó có một chút khác. So in general, this is the process for how you get a high performance building, how you go beyond the code to do 10, 20, 30% better, and then how you add in the other features to get a green building. Và như vậy chúng ta thấy là cái tuân thủ quy chuẩn nó mới chỉ là cái mức cái bước ban đầu, cái mức tối thiểu mà chúng ta cần đạt được. Chúng ta còn có thể làm tốt hơn so với cái yêu cầu của quy chuẩn, có thể tiết kiệm được 10, 20, 30% cao hơn so với yêu cầu đặt ra trong quy chuẩn, và chúng ta sẽ có được các công trình hiệu năng cao, công trình xanh. And I believe that MOC is very serious in the very near future about developing not only an energy code, but a green building construction code. And there is a green building code that's been developed by the International Code Council, and we have copies of that code in Hanoi right now. Chúng tôi tin tưởng rằng là Bộ Xây dựng rất quan tâm đến việc xây dựng cái hệ thống tiêu chuẩn này, không chỉ dừng lại ở các cái quy chuẩn về năng lượng cho công trình, mà còn sẽ tiến tới là ban hành các cái hệ thống tiêu chuẩn, quy chuẩn cho công trình xanh hoặc công trình hiệu năng cao. Okay, cảm ơn quý vị. Thank you for your attention. Xin cảm ơn sự chú ý của quý vị.